老挝这种，老挝这种的话，那脚会重视不跟70盘。那他脖子这么长这么长，斗鸡เป็นนางเหือกเป็นอยู่บ้านเขาก็จองเอาสุกี้มันเป็นนางเหือกนะคะมันเป็นอย่างอื่นเป็นแต่เป็นนางเหือกเป็น 不抠啊，抠来吃。那肯定是要烤的。叫他什么都没有。太来不来？搞一瓶，哇哦，会นะ一点点，小心点，不要滑下去啊。เอาน้ำดื่มมาล้างก่อนน้ำดื่ม 我是按那个头脑皮块，他们理解不了是吧？甚至不过去。他们尽量烤，也没有下盐巴。他那边应该是 ล้างนิดนึงเขาบุกล้ากินเนี่ย 没事，反正你来到老挝了，你就这么想。我问他鸡多少钱，啤酒多少钱，他算一算，摸了多少，给他们50万， แล้ว 他们肯定要收 ติ๊ก 的， ใส่ตัวได้ 不能让他们进来的，是吧？老挝人啊，这个哦，对，那个派出所长一个月才80-90万呢。那为什么鸡不杀了？这个是村长，来拜。 บ่เห็น 好好，不烧麦，你去哪干？ อ๋อผู้สาว dùng nữa nó mà do nhà trâu xa luồng con bàng đi đi nắm khổng rồi xa nó nè đi lo hẳn nhau chế nó bôi giờ cho bôi sổ chế đi được cho nó này toàn cho nó toàn trốn tu nữa nửa tí do mẹ mình chỉ đòi gió này ta kỳ nó bảo chừng lo cha nó rồi nó nó tu là na đi lo cái kia đi chọn chạy người đó đi còn nó bây giờ cho năng chẳng có là kia đôi sàn là do để chay nhiều xí là thế nào nè đi lo thiếu rồi nó lý do có tù về để năm khan thế năm khổng là xí chuột cái này còn nó nè nhưng đã hà nó là có cơn là nó đây xí chuột kia ở tù lo đi lo là xí chuột kia mà hay là lo chọn chạy cái kia đấy 快！太过火。